mà là 30 tấn xi măng. Rồi, nhìn rất phê các bạn nhé. Mấy xe đó ở đây, một xe nữa thôi, hai xe này là một xe nữa thôi. Rất đẹp mắt. Không đi được ạ? Mấy xe đó ở đây, một xe nữa thôi, hai xe này là một xe nữa thôi. Rất đẹp mắt. Quả Santo rất đều. Có rồi chia đẹp thế. Đâu chưa? Chở tận đâu đấy hả sếp? Ra tận sông Hồng à?
Xin chào tất cả các bạn nhé, chúc bạn ngày mới vui vẻ. Các bạn cùng với tôi đi theo bác tài xế công nô Ánh chở một khối đá vào trong công trình xây dựng ở trong cái con ngõ xóm các bạn nhé. Ngày hôm nay công trình đang đổ cái trần nhà. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy chiếc ô tô siêu to khổng lồ đang chở xi măng đấy này. Ngày hôm nay bãi đại lý vật liệu xây dựng rất chi là đông xe các bạn nhé. Đấy, những chiếc xe đậu trên bãi rất đông và những chiếc xe chở hàng đến cũng rất đông. Chở thêm cả xi à? Và giờ là một chiếc xe rơ moóc siêu to khổng lồ nó đang chở 50 tấn xi vào đây các bạn nhé. 30 tấn các bạn, không phải 50 tấn mà là 30 tấn xi măng. Rất phê các bạn nhé. Ôi chạm rồi đây này. Ngày hôm nay có tới 2 chiếc xe ô tô vận tải siêu to khổng lồ vào đây. Trên bãi ngày hôm nay rất đông xe các bạn nhé.
khá là xa các bạn nhé. Trong đây là cái công trình đang làm cái móng nhà các bạn nhé. Tài xế là phụ ông, năm nay đã 70 tuổi các bạn nhé. Tuy tuổi đã rất cao nhưng mà phải nói là cái sức khỏe rất dẻo dai. Đây là cái công trình đang làm móng nhà các bạn nhé. Này của ông to đấy nhỉ? Khối rưỡi không? Đây là chiếc máy trộn bê tông mini. Con này máy 115 nữa các bạn nhé. Máy 115. Để các bạn có thể thấy con thông số đó là 115 này. Làm chuyên nữa không không? Cảm ơn các bạn đã xem video nhé. Mình kết thúc video đây. Rất cảm ơn các bạn luôn đã ủng hộ cho kênh YouTube mình. Thank you for watching the video. Please subscribe my channel. Thanks so much.